đồng hồ. Khi ở cái kim nó chỉ ở cái vạch màu xanh, nghĩa là đảm bảo yêu cầu. Khi mà nó chuyển sang cái vạch màu vàng, có nghĩa là nó đang thừa cái áp suất. Ở cái trường hợp ví dụ như chúng ta để ở những nơi nắng nóng, nó đang thừa cái áp suất thì chúng ta để cái nơi thoáng mát thì nó sẽ giảm về, nó sẽ về cái mức màu xanh. Và khi nó về cái vạch màu đỏ này, nghĩa là nó không thể sử dụng nữa. Mặc dù là cái lượng bột ở trong này chưa bị mất, nhưng mà nó không có khí để nó đẩy được cái bột này ra. Các anh chị lưu ý. Thế bây giờ tí nữa sử dụng để xem thử của mình nó còn mình làm hết. Đây. Nguyên mới đó. Nguyên mới. Nguyên mới nó mang đến để mang tất. Không gió đây nào để đứng hết rồi. Gió nó thổi vào trong sân trường này. không thầy điện lý đâu rồi, xem nó gió hướng nào. Thế Nghe không thầy điện lý chết.